Có những ngày, mọi việc vẫn chảy, mọi người vẫn nói, mà bên trong lại có một điểm rất nhỏ, không đau rõ, không buồn hẳn, chỉ là không yên như trước. Có những đêm không có chuyện lớn xảy ra, nhưng lòng không thật sự nghỉ. Như thể có một sợi dây rất mảnh, kéo nhẹ ở đâu đó, không đủ để gọi tên, nhưng đủ để khiến hơi thở không tròn. Người đời khi gặp chuyện lớn thường nói hai chữ rất quen, buông, và cũng có lúc người ta nói một chữ khác, nghe có vẻ sâu hơn, hiểu. Buông để nhẹ, buông để sống tiếp, buông để không đau nữa. Nhưng cổ nhân từng nhắc một điều, ít người để ý, không phải mọi cái buông đều là giải thoát. Có cái buông chỉ là một dạng rời đi trong im lặng, để lại một phần chưa được thấy, một mạch chưa được soi, một câu hỏi chưa từng được chạm tới tận gốc. Có những vấn đề trong đời không nằm ở chuyện giữ hay thả, mà nằm ở chỗ mình đã thật sự nhìn tới đâu. Nếu chưa thấy tận nguồn thì cái gọi là buông có thể chỉ là một cách đặt sang bên, chứ không phải đặt xuống. Người xưa không vội dạy buông. Họ dừng lại rất lâu trước một khúc quanh, không phải để chịu đựng, mà để nhìn cho rõ cái gì trong mình đang níu và cái gì trong mình đang sợ phải thấy. Có khi vấn đề không lớn như tưởng, chỉ là cái nhìn chưa đi đủ sâu. Và cũng có khi chính thói quen buông nhanh làm người ta dần rời xa con người thật của mình, mà không hề hay biết. Như tiếng chuông trong sương sớm, vang đó, nhưng không rõ từ đâu. Chỉ để lại một câu hỏi treo lơ lửng. Khi đời đẩy tới một ngã rẽ lớn, mình đang buông để nhẹ, hay đang rời đi trước khi thật sự hiểu điều gì trong mình đang được gọi tên? Dưới bề mặt của hai chữ buông và giữ có một tầng sâu hơn mà người đời ít khi dừng lại để thấy. Không phải vì không có thời gian, mà vì nếu dừng đủ lâu sẽ phải nhìn vào một điều khó hơn cả đau, cách mình đang hiểu chính mình. Cổ nhân không đặt câu hỏi nên buông hay nên giữ. Họ hỏi cái đang giữ ấy thật sự là gì? Bởi có những thứ người ta tưởng mình đang giữ một người, nhưng kỳ thực đang giữ một hình ảnh. Tưởng mình đang giữ một ước mơ, nhưng sâu hơn chỉ là đang giữ một lời hứa cũ với bản thân, để không phải đối diện với cảm giác mình đã đổi khác. Nếu không thấy được tầng này, mọi quyết định dù gọi là buông hay gọi là cố đều có thể được thực hiện từ cùng một gốc. Nỗi sợ phải nhìn thẳng. Người xưa từng nói, chưa rõ nguồn đã vội đổi dòng, không phải để cấm thay đổi, mà để nhắc rằng khi chưa thấy cái đang dẫn mình đi, mọi rẽ hướng chỉ là đổi chỗ cho cùng một mạch. Có người buông một mối quan hệ, rồi bước vào một mối khác, mang theo cùng một kiểu chờ đợi, cùng một kiểu im lặng, cùng một vết cũ chưa từng được soi. Bề ngoài là buông, nhưng bên trong mạch cũ vẫn tiếp tục chảy, chỉ đổi bối cảnh. Có người giữ lại một con đường, không phải vì còn tin, mà vì chưa đủ yên để đối diện với khoảng trống sẽ hiện ra nếu thật sự buông. Giữ ở đây không phải là trung thành, mà là trì hoãn một cuộc gặp gỡ với chính mình. Ở tầng sâu hơn nữa, câu hỏi không còn là vấn đề này có nên buông không, mà là trong chính cách đặt câu hỏi ấy, mình đang đứng ở đâu. Nếu đứng từ nỗi sợ mất, mọi giữ đều mang mùi căng. Nếu đứng từ nỗi sợ trống, mọi buông đều mang mùi vội. Cổ học không gọi đó là sai, chỉ gọi đó là chưa thấy hết. Bởi khi chưa thấy hết, tâm sẽ tự tạo ra những lý do rất hợp lý, buông để chữa lành, giữ để trách nhiệm, rời đi để bảo vệ, ở lại để trưởng thành. Lời nào cũng đúng. Nhưng nếu không soi gốc, đúng ấy chỉ nằm trên mặt chữ, chưa chạm vào mạch vận bên trong. Có một điều tinh tế hơn, nhiều người tưởng mình đang hiểu vấn đề, nhưng thật ra chỉ đang hiểu câu chuyện, hiểu diễn biến, hiểu ai sai, hiểu vì sao đau. Nhưng cái cần hiểu đến cùng không nằm ở câu chuyện, mà nằm ở chỗ chính mình đã đứng vào câu chuyện đó bằng tâm thế nào. Người xưa không vội kết luận, không phải vì thiếu quyết đoán, mà vì họ biết. Một quyết định sinh ra từ chỗ chưa thấy rõ, sớm muộn cũng sẽ gọi lại cùng một bài học, dưới một hình thức khác. Vì thế, triết lý gốc không dạy chọn buông hay giữ. Triết lý gốc chỉ âm thầm đặt một ngọn đèn. Trước khi đặt xuống, hãy nhìn cho tận tay mình. Trước khi níu lại, hãy nhìn cho tận tim mình. Nếu không, mọi buông có thể chỉ là một kiểu tránh, và mọi giữ có thể chỉ là một kiểu sợ, được khoác lên bằng những chữ rất đẹp. Mạch này nếu dừng ở đây, rất dễ bị hiểu thành. Phải phân tích nhiều hơn, phải đào sâu tâm lý hơn,
phải suy nghĩ cho ra lẽ, nhưng đó chưa phải chỗ cổ nhân muốn dẫn tới. Bởi còn một tầng nữa, nếu chưa chạm tới, toàn bộ việc hiểu đến cùng có thể lại trở thành một cách khác để kiểm soát, để giữ quyền chủ động, để không phải bước vào một vùng rất lặng, nơi không còn lý do, không còn câu chuyện, chỉ còn một điều: mình đang thật sự ở đâu trước chính nỗi không chắc của đời. Nếu chưa thấy tầng này, thì dù nói hiểu đến cùng cũng có thể chỉ là một vòng tinh vi khác của cùng một mạch cũ. Có một người ngồi rất lâu trước một cánh cửa đã khép. Không ai khóa, không ai canh, chỉ là người ấy không đẩy, cũng không quay lưng. Bề ngoài đó là một khoảng dừng rất hợp lý. Cần thêm thời gian, cần thêm suy nghĩ, cần thêm dấu hiệu rõ ràng hơn. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, khoảng dừng ấy không hẳn là chờ. Nó giống một cách để không phải đối diện với điều sẽ xảy ra nếu cánh cửa thật sự mở ra hoặc thật sự được để yên mãi mãi. Người ấy nói với mình: chưa đủ hiểu, chưa đủ chắc, chưa đủ vững. Nhưng sâu hơn, có một lớp rất mỏng, ít khi được gọi tên. Nỗi sợ không còn lý do để đứng ở đó. Khi cửa còn khép, người ta còn có quyền ở giữa. Không phải là đi, cũng chưa là ở. Khoảng đó cho phép giữ lại câu chuyện cũ, đồng thời chưa phải bước vào câu chuyện mới. Nhiều người sống rất lâu trong vùng ở giữa ấy. Gọi đó là thận trọng, gọi đó là trưởng thành, gọi đó là đang suy xét cho kỹ. Nhưng cổ học nhìn khác. Ở giữa lâu quá không còn là thận trọng. Nó trở thành một kiểu tránh phải lựa chọn, mà vẫn giữ được cảm giác mình đang làm điều đúng. Điều tinh tế là người ấy không thấy mình đang sợ, người ấy chỉ thấy mình đang suy nghĩ. Nhưng suy nghĩ ở đây không còn để thấy rõ, mà để kéo dài một trạng thái quen, nơi không phải mất, nhưng cũng không thật sự sống. Trong lát cắt này, không có buông, cũng không có giữ. Chỉ có một hình thức rất yên ả của trì hoãn, được khoác lên bằng những chữ rất đẹp. Và nếu không soi tới tận gốc, người ta có thể ngồi trước cánh cửa ấy rất lâu, đến mức quên mất mình từng có khả năng đẩy hoặc quay lưng. Có một kiểu mệt không đến từ việc làm quá nhiều, mà đến từ việc luôn phải tỏ ra đã ổn. Người ta cười, người ta gật, người ta nói không sao đâu. Và đúng là không có một chuyện gì đủ lớn để gọi là sụp đổ. Mọi thứ vẫn chảy, công việc vẫn tới, quan hệ vẫn còn, cuộc sống vẫn mang dáng dấp bình thường. Nhưng bên trong có một tầng rất mỏng, mỗi ngày mòn đi một chút. Không ai thấy, chính mình cũng ít khi thấy. Chỉ biết rằng có những điều từng làm tim sáng lên, nay không còn chạm. Có những câu từng khiến lòng rung, nay nghe qua như gió. Người ấy không gọi đó là mất, chỉ gọi đó là trưởng thành. Không gọi đó là mệt, chỉ gọi đó là quen. Cổ nhân không dùng chữ quen, họ gọi đó là khi tâm đã học cách đi vòng qua chính nó. Không còn cãi, không còn buồn nhiều, không còn mong nhiều, không còn đòi hỏi rõ ràng. Bề ngoài, đó là một dạng buông rất đẹp. Không dính, không níu, không khổ sở. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, đó có thể là một kiểu đặt tim xuống thấp để không phải cảm quá nhiều. Buông ở đây không phải là đã hiểu. Buông ở đây chỉ là đã quen với việc không còn hỏi mình đang thật sự cần gì. Trong lát cắt này, không có bi kịch, chỉ có một sự rút nhẹ của sinh khí. Mỗi ngày một chút, đủ nhỏ để không ai gọi tên, nhưng đủ lâu để một ngày nhìn lại, không còn nhận ra vì sao mình từng muốn sống theo cách rất khác. Và lúc ấy, người ta nói, thôi, để vậy cho nhẹ. Nhưng có khi thứ được buông đi không phải là vấn đề, mà là một phần rất thật của chính mình, đã mỏi vì chờ được thấy. Có một người không buông, nhưng cũng không thật sự giữ. Người ấy nói, phải hiểu cho rõ đã, phải nhìn cho hết đã, phải nắm cho chắc đã. Mọi quyết định đều được treo lại trên một chữ: hiểu. Người ấy đọc thêm, nghĩ thêm, phân tích thêm, sâu chuỗi thêm. Mỗi lớp hiểu mới làm người cảm thấy mình đang tiến gần hơn tới gốc. Nhưng rất lặng lẽ, một điều khác cũng đang diễn ra. Khoảnh khắc cần sống thật với điều đang thấy bị đẩy lùi lại phía sau. Cổ học gọi đây là khi trí đi nhanh hơn tâm. Hiểu rất nhiều, nhưng tim chưa kịp theo. Biết rất rõ, nhưng chưa dám đứng trọn trong điều đã biết. Ở tầng này, hiểu không còn để soi sáng, mà trở thành một lớp đệm mềm, để không phải chạm trực tiếp vào cái run rất nhỏ bên trong khi phải lựa chọn.
Người ấy có thể nói rất hay về nguyên nhân, về bài học, về chuyển hóa, về buông đúng cách. Nhưng trong đời sống thật, một cuộc gọi chưa dám thực hiện, một cuộc nói chuyện chưa dám mở, một ranh giới chưa dám đặt, một quyết định chưa dám bước. Không phải vì không biết nên làm gì, mà vì biết rồi thì không còn chỗ để trốn sau chữ chưa hiểu đủ. Trong lát cắt này, hiểu đến cùng không còn là một hành trình, mà trở thành một nơi trú ẩn tinh vi, trú ẩn trong sự sáng suốt, trong lý lẽ, trong việc luôn còn thêm một lớp cần soi. Và nếu không thấy ra điều này, người ta có thể đi rất xa trong hiểu, mà rất gần trong sợ. Không phải sợ sai, mà sợ khoảnh khắc khi mọi lý do đã đủ, mà mình vẫn phải đứng một mình trước điều cần sống. Không còn khái niệm nào để che chắn. Ở đó không còn buông hay giữ, chỉ còn một câu rất lặng: mình có dám sống trọn điều mình đã hiểu hay chưa? Trong đời sống thường ngày, đạo không hiện ra như một câu trả lời, mà như một cách đứng. Không đứng về phía buông, cũng không đứng về phía giữ, chỉ đứng đủ yên để thấy rõ. Trong khoảnh khắc này, tâm đang nghiêng về đâu? Có những buổi sáng vẫn pha trà, vẫn mở cửa, vẫn bắt đầu ngày như mọi ngày. Nhưng nếu nhìn kỹ, có thể thấy bàn tay đang nhanh hơn tim, lịch trình đang đi trước hơi thở, ý định đang chạy trước cảm nhận. Minh triết không bảo chậm lại. Minh triết chỉ để lộ chỗ nào trong mình đang không còn thật sự có mặt. Có những cuộc nói chuyện, miệng vẫn nói những câu rất đúng, nhưng bên trong có một phần đã khép lại từ trước. Không tranh, không cãi, không phản đối, chỉ lặng lẽ rút về. Ứng dụng của đạo không nằm ở việc sửa lời, mà nằm ở việc nhận ra khoảnh khắc mình vừa rút khỏi chính mình. Khi thấy được, không cần trách, không cần ép quay lại, chỉ cần không tiếp tục giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Có những tối, ngồi một mình, không tìm câu trả lời, không phân tích, chỉ để cho một câu hỏi được ở yên trong ngực. Hôm nay, có khoảnh khắc nào mình đã muốn quay đi, mà gọi đó là buông. Và cũng có khoảnh khắc nào mình đã muốn níu lại, mà gọi đó là hiểu. Minh triết ứng dụng không dạy chọn đúng, chỉ làm lộ ra động cơ rất nhỏ đằng sau mỗi lựa chọn. Khi động cơ được thấy, hành động tự đổi. Không cần cố đổi, không cần ép buông, không cần ép giữ. Có lúc, một câu nói thật đủ để mạch chuyện. Có lúc, một lần im lặng đúng chỗ đủ để một vòng cũ khép lại. Đạo trong đời không làm đời dễ hơn, chỉ làm đời thật hơn. Và khi đời thật hơn, buông không còn là trốn, giữ không còn là sợ, hiểu không còn là đệm. Chỉ còn một cách sống rất giản dị, ở trọn trong khoảnh khắc mình đang chọn, biết rõ mình đang đứng từ đâu, và chấp nhận nhìn thấy điều đang âm thầm dẫn mình đi. Có những câu hỏi không đến để được trả lời, chúng đến để ở lại. Ở lại trong những khoảnh khắc khi tay đã chạm vào quyết định, nhưng tim còn chưa kịp theo. Ở lại khi môi đã nói thôi, nhưng bên trong vẫn còn một điều rất nhỏ chưa được nhìn thẳng. Cổ nhân không vội khép mạch, bởi họ biết mỗi lần khép quá sớm, một tầng sâu sẽ bị bỏ lại phía sau, và rồi nó sẽ quay lại dưới một hình thức khác. Có thể không phải đời đang thử thách, chỉ là đời đang gõ nhẹ, hỏi rất khẽ: lần này mình có ở lại đủ lâu để thật sự thấy điều đang diễn ra trong mình hay không? Không cần hứa sẽ buông, cũng không cần hứa sẽ hiểu đến cùng. Chỉ cần không rời đi quá sớm khỏi chính khoảnh khắc đang gọi. Bởi có những ngã rẽ không được quyết định bằng lý do, mà được quyết định bằng mức độ mình dám có mặt với chính mình. Nếu mạch này còn vang, không phải để nhớ, mà để mang theo. Mang theo như một ngọn đèn rất nhỏ, không soi đường xa, chỉ soi một bước trước mặt. Bước này mình đang bước từ hiểu, hay đang bước từ tránh. Và nếu một ngày giữa đời thường rất quen, bỗng nghe trong mình một tiếng rất khẽ: đừng vội đặt tên, chỉ lắng. Có khi chính khoảng lặng đó là nơi một điều rất thật đang chờ được nhận ra. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.